Chào mọi người đến với kênh của Huga, mình là Hùng. Thì trong video hôm nay mình sẽ chia sẻ cho mọi người một cái căn bếp mình mới vừa thi công xong. Và đây cũng là một cái căn bếp cải tạo. Chúng ta có thể nhìn thấy là đây là hệ tủ trên vẫn còn giữ nguyên hiện trạng cũ, và tủ dưới đã được mình cải tạo rồi. Và mình để cho mọi người thấy một cái hình hiện trạng trước khi thi công và trong quá trình đập phá cải tạo nó sẽ là như thế nào. Rồi bây giờ thì mình sẽ lần lượt trình bày từng khu vực ở trong căn bếp này cho mọi người được hình dung nhé. Thì đầu tiên đó chính là khu vực về tủ lạnh. Thì ở khu vực tủ lạnh này, thời điểm trước đó chính là một cái máy lọc nước, nhưng mà mình đã có ý định là di dời cái máy lọc nước vào một vị trí khác. Bởi vì vị trí này nó rất thuận tiện để chúng ta đặt tủ lạnh. Thì cái khoảng cách mình chừa tủ lạnh đây là 80 cm, thì rất là lý tưởng để sau này chủ nhà có thể là nâng cấp một tủ lạnh mới tốt hơn. Còn hiện tại bây giờ thì sử dụng tạm cái tủ lạnh cũ như này. Tiếp đến là mình bố trí một căn bếp hình chữ L như này. Với cái hiện trạng cũ nó vẫn là chữ L nha mọi người. Ở đây thì chủ nhà đã có một cái máy rửa chén có sẵn rồi, và máy rửa chén này là máy rửa chén độc lập. Mình chỉ làm một cái vị trí để đưa nó lọt vào bên trong thôi. Tiếp đến là khu vực chậu rửa. Đây là khu vực quan trọng nhất và thường xuyên sử dụng nhất. Thì mình bố trí một chiếc chậu rửa âm của Nhật. Đây là một chiếc chậu rửa của hãng Shikaru. Chậu rửa một hố mình từng giới thiệu ở rất nhiều video. Và một chiếc vòi rút dây. Đây là một chiếc vòi KVK của Nhật luôn nhé. Và bộ đô này thì chắc không cần phải nói nhiều nữa rồi, nó quá chất lượng để có thể là đưa vào trong căn bếp này cho người chủ nhà sử dụng. Nhưng lần này với một cái diện mạo đó chính là lắp mới, nên là mình đề xuất phương án đó chính là lắp âm. Nó sẽ đem lại cái sự thẩm mỹ và sử dụng được tốt nhất. Ở dưới bên này là hai cánh cửa. Hai cánh cửa này thì đương nhiên là có cái giải pháp mở bằng tay nắm, nhưng mà mình nói là thôi, căn bếp này không dùng tay nắm nữa. Để tăng cái yếu tố thẩm mỹ thì mình đã không còn làm tay nắm cho nó. Nhưng mà mở ra bằng cách nào thì mình sử dụng phương án đó chính là nhấn mở bằng tip on. Nhưng mà nếu chúng ta để ý kỹ là cái tip on ở đây nó đang là ở vị trí bên dưới nha mọi người. Như chúng ta thấy nè, đây, vị trí tip on nó sẽ nằm ở bên dưới, nhấn vào. Thay vì người ta gắn ở trên hoặc là giữa, nhưng mà mình lần này là gắn ở dưới, bởi vì ở trên nó không còn vị trí để gắn nữa, nên gắn ở dưới là vị trí hợp lý nhất. Thì đối với các căn bếp khác thì mình hay bố trí là những cái ngăn kéo bên dưới chậu rửa. Đương nhiên mình vẫn có thể bố trí cho căn bếp này, nhưng mà về sức chứa và chức năng thì nó quá nhiều rồi. Trong căn bếp này nó đã rất đủ, nên là mình không cần phải làm ngăn kéo ở khu vực này nữa, mà thay vào đó để một số cái vật dụng liên quan tới những cái dung dịch vệ sinh, những cái thùng gạo và những cái tiện ích cơ bản sau này có thể nâng cấp máy lọc nước đưa gọn vào bên trong. Nên là ở đây mình chỉ cần làm hai cánh mở thế là đủ rồi. Và mọi người để ý nè, vị trí này mình có làm thêm một cái tấm che cái phần thân chậu rửa, nó giúp cho nhìn vào không thấy cái phần thân. Đấy, đây là một cái điểm rất tinh tế, tăng thêm cái sự bao bọc, sự che chắn, nhìn trực diện từ xa vào nó sẽ đẹp hơn. Đặc biệt là ở vị trí này thì mình đã đề xuất thêm một cái tấm lót cho nó sạch sẽ, dễ dàng trong quá trình chúng ta vệ sinh mà không làm ảnh hưởng tới vị trí đáy của cái phần thùng tủ. Đương nhiên là vị trí mà gắn tip on bên dưới cũng phải chấp nhận một điều là chúng ta sẽ chạm mở ở vị trí khoảng giữa này và đóng lại ở vị trí khoảng giữa, thì nó sẽ đạt được cái hiệu suất tốt nhất nhé. Rồi, tiếp đến là khu vực cánh góc. Cánh góc này thì thông thường nó vẫn có rất nhiều giải pháp góc, nhưng trong lần này mình đã chọn cái giải pháp góc là một cái cánh cửa mở, nhấn vào đây. Rồi, bên trong nó đang có một cái hệ thống đèn LED. Mọi người thấy không ạ? Một con mắt như này mở ra để sáng vị trí trong góc. Trong góc thường là cái vị trí khó lấy đồ nhất, khó tiếp cận nhất, và đa phần người ta sẽ bỏ đi cái chi tiết góc này. Mọi người hình dung ạ? Nhưng mà đối với mình á, thì mình nói rồi, giải pháp nào nó cũng có ưu và nhược điểm, nhưng mà mình sẽ chọn cái giải pháp lần này, đó chính là mâm xay hình lá. Và mọi người có thể thấy nè, mâm xay hình lá này có thể kéo gọn dài ra được nè. Đây, thấy không ạ? Mình đã kéo chiếc mâm xay này ra và chúng ta dễ dàng lái đồ được một cách trực quan. Đương nhiên cái mâm xay hình lá này, cái phần góc trong của nó vẫn là cái phần bị bỏ đi cũng khá nhiều, nhưng mà phải chấp nhận thôi mọi người. Thay vì việc mà chúng ta chồm vô trong để lái đồ thì dùng những cái phụ kiện này kéo ra. Và giá thành của phụ kiện thì hiện nay nó đã trở nên rất rẻ rồi. Chúng ta dễ dàng tiếp cận được. Nếu như ai đang ở vị trí góc thì có thể xem được cái giải pháp là mâm xay hình lá này. Nhưng mà lưu ý nha, những mâm xay hình lá này muốn ra được cái góc rộng này là chúng ta phải làm cái cánh cửa cho kích thước của nó phải đảm bảo để nó ra được hết toàn phần. Tránh trường hợp là chúng ta làm cánh cửa nhỏ quá, không kéo ra được hết cái mâm xay này, thì đó cũng là một cái hạn chế. Đấy, nó gồm hai tầng, tầng dưới và tầng trên. Mọi người thấy không ạ? Những cái son nồi, những cái rổ thì chúng ta vẫn có nơi để có thể là đặt vào được. Nó khá là gọn gàng. Thậm chí bên trong nó còn có phần đèn giúp chúng ta cất đồ và nhìn thấy để vệ sinh một cách dễ dàng hơn nữa. Rồi, ở vị trí này thì đóng lại mình vẫn sử dụng phương án là những cái tip on.
nhưng mà vị trí này thì nó có cái chỗ để bắt được nên mình lại gắn ở vị trí trên nha mọi người. Đó, nếu là chủ nhà thì người ta sẽ rất là quen, biết chỗ nào dưới chỗ nào trên, thì đó đặc thù ở chỗ này là mình gắn dưới thôi, còn tất cả các vị trí còn lại nhấn mở thì đều là ở vị trí trên. Ở đây thì chúng ta sẽ thấy được là 6 cái ngăn kéo, nhưng một điểm đặc biệt ở đây là ngăn kéo này mình không cho nó bằng ngăn kéo dưới mà nó có kích thước lớn hơn so với ngăn kéo bên dưới. Lý do vì sao? Ở trên thì mình ưu tiên sử dụng những cái đồ vật có kích thước cao hơn, mọi người hiểu không ạ? Nên mình là cố tình cho ngăn kéo trên nó cao hơn nè, ngăn kéo dưới thì thấp hơn nè. Chủ nhà dường như đã để rất là nhiều đồ đạc ở đây rồi. Đó, tiếp tục qua này là khu vực vị trí bếp nấu. Bếp nấu thì mình có làm cho khu vực này nó rộng hơn. Mục đích là gì? Để cho con bếp này được nằm ở trong cái khu vực cái khoang nấu. Đấy, thì cái ngăn kéo này mình cho nó lớn hơn nè. Tất cả đây đều là sử dụng phương án là nhấn mở nha mọi người. Tất cả đều là nhấn mở. Bên trên vẫn còn một cái ngăn nhỏ gọi là ngăn mẹ bồng con ở vị trí này. Rồi ở đây là khu vực bên dưới nè, cái ngăn dưới nè. Ngăn dưới thì đương nhiên vẫn cùng kích cỡ nhưng mà chiều cao của nó thấp hơn thôi. Bên trong thì mình đa phần là sử dụng những cái rây hộp Legabox của hãng Blum. Rây hộp Legabox nha mọi người, nó sẽ có những cái thành hộp rất là nhẹ nhàng, mỏng, thẩm mỹ, dễ dàng để chúng ta tháo ra vệ sinh. Và cái chuyển động của bộ rây trượt Legabox thì không còn gì bàn cãi rồi, quá chất lượng, quá êm mượt. Mình sử dụng cơ chế nhấn mở là nhấn mở bằng cơ với mọi người. Rồi tiếp tục vị trí bên này, hai ngăn kéo thì nó cũng tương đồng, đối xứng với bên này. Đấy, mỗi căn bếp mình có một cái điểm khác về mặt bố trí, không căn bếp nào giống căn bếp nào, mọi người hình dung ạ. Ở đây khi mà chúng ta thấy nè, những cái trường hợp mà làm không tay nắm nè, mình có thể cho cái mặt ngăn kéo lên gần bằng mép đá. Cái khoảng cách này nó chỉ là 1 cm thôi nhé mọi người, 1 cm là khoảng 10 mm đó. Đấy, thì nó rất là bé, nhìn từ xa thì nó sẽ thẩm mỹ. So với những căn bếp trước mình cái khoảng hở này nó rất là to, nhưng mà lần lần mình đã cho nó ở mức là nhỏ nhất có thể. Tương lai có thể mình sẽ cho còn là 5 mm cho nó đẹp hơn nữa. Nhưng mà đó mọi người thấy không ạ, các cái khoảng hở mình đang làm ở mức là đều nhau là 3 mm, rất là đẹp và thẩm mỹ nhé. Ở đây mọi người để ý nè, mình không có làm cái phần chỉ đá. Đây là phần một cái tấm đá nó dày bao nhiêu thì mình giữ nguyên hiện trạng bao nhiêu. Chỉ làm một điều là tấm đá chiều sâu của nó là 65 cm. 65 cm là chiều sâu. Còn phần này mình không cần làm thêm, bởi vì khi làm thêm xuống này thì nó sẽ mất thẩm mỹ. Đối với mình không thích cái quan điểm đó, và mình đề xuất phương án là tối giản, tinh gọn nhất có thể nhé mọi người. Đấy, hai ngăn kéo này thì nó tương tự thôi. Đấy, chúng ta nhấn mở ra. Bên trong này nó vẫn còn một cái khoảng trống. Nếu như chủ nhà không để đồ cao thì có thể tương lai nâng cấp thêm những ngăn kéo nhỏ bên trong này để gia tăng thêm sức chứa nhé. Rồi ở vị trí này, mọi người thấy không ạ? Đây là một vị trí tủ khô, mình có dán một cái ký hiệu nhỏ này để nhấn mở vị trí này nhé. Khi mà mở cửa ra như này nè, bên trong mình sát cửa này mình đã cho một cái đệm nhỏ để giúp cho cái quá trình mà khi mở cửa ra nè, nó không có bị đập trong tường. Đây là một điểm mọi người chú ý nha. Nhất là những cái ngăn kéo được bố trí sát bên tường như này. Rồi mình sẽ lần lượt đi từng ngăn từ dưới trước. Đây là một cái ngăn nhỏ. Lúc trước là mình hay cho những ngăn nhỏ này là nằm vị trí trên cao, nhưng mà ở trạng thái này thì mình lại xét vào một điều kiện là thứ nhất là không nhất thiết phải đưa lên cao, đưa xuống thấp nó vẫn có thể chứa đồ được. Đương nhiên là ngăn nhỏ này thì giá thành của nó sẽ rẻ hơn so với ngăn cao này, rẻ hơn ở cái thành này. Đó, thì chức năng của nó là chủ nhà vẫn để một số cái son nồi, những cái máy xay, những cái đồ gia dụng đưa vào trong này vẫn rất là hợp lý nha mọi người. Đó, cái sức chịu tải của những cái bộ rây hộp này là 40 kg. Nếu như mà để quá nặng thì mình sẽ nâng lên thành 70, nhưng mà thực sự là 40 là đã dư dả rồi. Tiếp đến là những vị trí trên này. Đây là khu vực để đồ khô, rất nhiều những thực phẩm gia vị chưa sử dụng được lưu trữ và cất gọn vào trong này. Đương nhiên bên trong này nó vẫn còn khoảng trống nha mọi người. Luôn luôn ở các ngăn kéo của mình đều có những cái tấm lót ở dưới phần đáy ngăn kéo, giúp cho quá trình lưu trữ bảo quản được sạch sẽ hơn, dễ dàng vệ sinh hơn. Trên đây là một ngăn kéo này, có cái thành này. Ở đây thì không cần phải dùng phương án là nhấn mở làm gì hết, chỉ cần là nắm những cái này kéo ra thôi. Còn đương nhiên tài chính tốt hơn thì chúng ta dùng những phương án nhấn mở đẩy ra, nhưng mà thực sự cũng không quá quan trọng. Đầu tư những cái phần nhấn mở sẽ tập trung ở những ngăn kéo sử dụng thường xuyên này là chính nha. Đó, trên này đựng rất là nhiều những cái phần như là mì tôm, sữa hoặc là tỏi, đường. Đó, đây là một cái khu vực để lưu trữ gia vị. Mọi người để ý nè, sát mép tường sử dụng những cái bản lề như này thì mình có thêm những cái thanh chêm như này, thanh chêm để giúp cho cái quá trình đẩy ngăn kéo ra nó không bị kè với cánh cửa. Đó là một cái điểm mọi người sẽ chú ý trong quá trình chúng ta thiết kế nha. Những cái thanh chêm nhỏ này chứ không phải là mình làm bị lỗi
thêm một cái thanh chêm này vô đâu, mà đúng thực chất của nó là khi ngăn kéo ra nè, nó không bị va với cánh cửa. Đó là điểm mà chúng ta để ý nha, chứ không phải lúc nào cũng làm cho ngăn kéo 60 đâu. Nhưng ngăn kéo này, cái khoang tủ này là 60 nhưng mà ngăn kéo nó sẽ bé hơn, vì phần bên hông nó có thêm những cái thanh chêm này nha mọi người. Luôn luôn bắt đủ số lượng vít cho một thanh ray để đảm bảo được yếu tố là dù có để đồ nặng thì nó vẫn đáp ứng được cái việc chịu tải, nhớ điều đó nha. Còn bên trên là mình đang để một cái lò. Đây là một cái lò gọi là lò nướng nha mọi người. Lò nướng này thực sự là lò nướng cũ của chủ nhà rồi. Trước thì hay được đặt lên trên mặt bàn bếp, nhưng mà nó chiếm quá nhiều không gian, tần suất sử dụng thì ít. Chính vì thế mình nói là ồ thôi, bây giờ đưa nó lên trên này. Vứt thì không nỡ, nhưng mà để thì là ít dùng, thì cuối cùng là cho vị trí nằm trên này. Đương nhiên mình vẫn chưa cắm điện, ở sau mình đã thiết kế một cái ổ cắm điện nằm sau rồi. Khi mà ra như này á thì đương nhiên là đợi ra vô nó sẽ tuột ra tuột vô, đúng không ạ? Nó sẽ không an toàn. Nên ở đây nó thiết kế một cái khóa, mọi người thấy nè, một cái khóa để khi mà ra vô nè mọi người thấy không ạ, không đẩy ra vô được, và nó cố định như này thì chúng ta có thể là bật ra để sử dụng. Thì mọi người có thể lo lắng là cái lò nó nặng như thế rồi cái này nó có chịu nổi không, thì xin thưa rằng là cái bộ ray này chịu tải được 40 kg, và mình đã test được thực tế qua những con ốc vít mình đã bắn đầy đủ để cho bộ ray này đáp ứng được cái lò và chịu được 40 kg, nên hoàn toàn có thể an tâm đó. Nên là chủ nhà có thể là trực tiếp sử dụng lò nướng ở đây, kéo ra như thế này để cho cái hơi nóng nó thoát ra, vì đây không phải là một cái lò âm tủ, nên khi dùng chúng ta phải kéo ra và khóa nó lại như này, mọi người thấy không ạ? Rất an toàn và cứng cáp để có thể sử dụng trực tiếp như này, và không ảnh hưởng tới yếu tố thoát nhiệt, vừa không chiếm diện tích trên mặt bàn bếp. Mặt bàn bếp là nơi mà chúng ta cần để thao tác rất nhiều thứ. Chính vì thế là những cái thứ mà trên mặt bàn bếp cố gắng gọn nhắc và cắt giảm đi, đưa vào hết trong hệ tủ, nó sẽ gọn gàng. Rồi ở đây thì chúng ta muốn đóng lại thì chỉ cần là gạt cái khóa này lên nè, rất là nhẹ nhàng để nó lui vào bên trong. Với cánh cửa này thì mình đang sử dụng là 4 cái bản lề nha mọi người, 4 cái bản lề. Mọi người thấy không? Về cái mặt trước của nó nè và mặt trong nè, mình đang sử dụng là lacquer laminate. Hai mặt đều sử dụng đồng màu như nhau, thì mặt nào nó cũng quan trọng. Nhiều người chỉ làm mặt trước, còn mặt trong thì không làm. Mặt trong là một màu trắng thì sau một thời gian nó sẽ dễ bị tình trạng là ố. Đó, nên là mình đã phủ hai mặt trước và sau đều làm cùng màu như nhau. Mặt nào cũng đều là mặt chính, mặt nào cũng đều đẹp và thẩm mỹ. Nhớ nha. Còn đóng lại thì ở đây là có tiếp on nè. Ở đây thì cũng tương tự, cái tủ khô này thì mình cũng bố trí một cái đèn led mọi người thấy không ạ? Đèn led bên hông khi mở cửa ra thì đây. Đó, thì nó sẽ phát sáng ở khu vực này, giúp cho chúng ta quan sát thấy những cái tem, những cái nhãn, những cái tên tuổi của những thực phẩm đồ khô trong hệ tủ nhé. Đối với tủ này thì mình có bố trí thêm một cái công tắc đèn led ở đây. Mọi người thấy không ạ? Đó. Cái công tắc ở đây thì rất là tiện tay để có thể là tắt mở, thì nó giúp cho căn bếp thêm một cái điểm nhấn nho nhỏ, một cái đường viền đèn led, và đồng thời một cái ánh sáng cơ bản giúp cho căn bếp này nó được sáng hơn. Thì trước đó thì ở trên trần nè, các vị trí trần là những cái đèn của chủ nhà là đèn rất là cũ rồi, nó đã bị cháy, hoặc là những bóng nó yếu, hoặc là bóng cũ nó không đủ sáng cho khu vực bếp này. Nhìn cho căn bếp lúc nào cũng ở trạng thái tối và rất là khó chịu. Nhưng hiện nay mình đã đề xuất là thay hết tất cả những cái bóng cũ đi, nó sẽ có một cái không gian trải nghiệm mới hoàn toàn. Và chủ nhà đã làm theo thì cuối cùng là có được một cái lượng ánh sáng đáp ứng cho khu vực bếp lúc nào cũng đủ dùng. Mà cộng thêm bây giờ căn bếp nó đã mới rồi, thì nhìn cái màu này nó đã rất đẹp, cộng thêm mặt đá trắng, mặt gạch của chủ nhà cũng trắng, thì tất cả các không gian sẽ giúp chúng ta dễ dàng thấy những cái vết bẩn để dễ dàng lau chùi hơn. Rồi xét thấy thì ở khu vực trên này thì có gắn thêm một vài vị trí móc nữa nè, để chúng ta để được một số đồ. Dường như là khu vực bây giờ nó quá rộng rãi để có thể sử dụng và để đồ, nhưng mà hạn chế nha, những đồ đặt trên mặt bếp nè cố gắng gọn nhất có thể. Ở đây thì mình vừa lắp thêm một cái tấm gương. Ở đây thì không có cái đường ống hút mùi, do căn bếp cũ đã không có rồi. Và mình nói là nếu không có ống thì không lắp hút mùi. Mọi người nhớ điều này nè, không có ống thì tuyệt đối không nên lắp thêm hút mùi làm gì, bởi vì lắp hút mùi nó cũng không có đường để đi ra. Cái đây là một trong những cái điểm mình nhấn mạnh ở rất nhiều video trước. Nên là mình chỉ đề xuất là một là bây giờ chủ nhà mua thêm một cái máy lọc không khí để một góc nào đó, khi nấu ăn hoặc là khi mà đông người thì chúng ta bật lên cho nó thông thoáng, nó lọc sạch không khí. Bởi vì trong căn nhà đây nó không có đường lưu thông, nó hơi bị kín đó, nên là không có lắp hút mùi khi mà không có đường ống nhé. Và thay vào đó nấu ăn thì dầu mỡ nó sẽ bốc lên trên này, thì chúng ta cần ở những tấm kính như này, mọi người hình dung ạ, để cho dễ lau chùi dầu mỡ, thì mình đã mới vừa lắp và bổ sung thêm. Rồi thì ở đây thì có đề xuất là làm thêm một cái hộp này để gọi là đựng gia vị cơ bản, những gia vị thường dùng thì có một nơi để nó. Thì mình đã làm một cái hộp nho nhỏ như này,
chiều dài của nó là 1 mét, chiều cao nó là 25 cm và chiều sâu cũng là 25, nhỏ thôi nhưng mà nó sẽ có được một số cái hũ để chúng ta đưa vào trong đây. Nói gì chứ đựng rất là nhiều đồ nhé mọi người. Nó sẽ được bắt trực tiếp lên đáy tủ trên và ra phần sau lưng. Đấy. Thì nó cũng được làm bằng nhựa nhé mọi người, được làm bằng nhựa. Ở đây thì mình đang sử dụng là gì ạ? Hai cái bản lề của Blum và một cái tay nâng của Blum này, mọi người thấy không ạ? Tay nâng này có thể dừng được đa điểm này, mọi người thấy không? Thả tới đâu thì nó sẽ dừng được ở vị trí đó. Lúc đầu là mình đề xuất là không cần cái cửa, thì để trống như thế này, chủ nhà nó thôi bổ sung thêm cái cửa cho nó gọn gàng, thì ok, mình đã lắp thêm. Và ở đây cũng sử dụng phương án là không tay nắm đó mọi người. Đó, dùng một cái nhấn mở như này cũng khá là gọn đúng không ạ? Dùng thì chúng ta mở lên để sử dụng, còn dùng xong có khách khứa vào thì chúng ta muốn cho gọn thì nhấn vào thôi. Ở đây thì có một cái đường đèn led chạy dài. Còn đây là mặt đá trắng được ghép bởi hai tấm đá bên chậu rửa và tấm đá bên khu vực bếp. Thì mọi người thấy sao về cái việc mà mình đã cải tạo được căn bếp này? Còn về hệ tủ trên thì mình nói rồi, nó vẫn còn rất tốt, gỗ còn rất ngon, không nhất thiết phải thay thế lại. Chỉ là sao ạ? Cái sự đồng điệu về cái mặt thẩm mỹ nó không được đạt được cái độ chín mùi. Nhưng mà đối với mình, tất cả những căn bếp mình thiết kế tư vấn thì đều tập trung ở yếu tố là công năng là chính. Không có khuyên khách hàng gỡ nó đi, mà khuyên khách hàng giữ nguyên cái này để dùng. Có 10 năm nữa thì cũng nên giữ như thế này để sử dụng, không cần phải làm thêm. Cái cần đầu tư là gì ạ? Một cái máy lọc nước để sử dụng cho hàng ngày, hoặc là cái đó cần đầu tư là một cái tủ lạnh để lưu trữ thực phẩm, hoặc là một cái máy lọc không khí trong nhà. Đây là những cái lời khuyên nó thực sự hữu ích cho người chủ nhà hơn là cái việc chúng ta phải làm lại tủ trên. Bởi vì tủ trên như này thì nó rất là cao, bản thân mình cũng không với tới, mà có sử dụng đi chăng nữa thì câu chuyện là cũng không có khai thác bao nhiêu. Nếu có đầu tư thì sao ạ? Chẳng qua là cái khu vực ấp chén này, nhưng mà bây giờ cái kệ chén này chủ nhà cũng muốn làm cho kín, nhưng mà mình nó không cần thiết nữa, vẫn giữ nguyên cái kệ này để sử dụng. Nên là đối với mình, những cái gì thực tế nhất, những cái gì mà ít tốn kém nhất thì cứ nên sử dụng nó, bởi vì nó không, chức năng bây giờ nó vẫn như thế. Nếu chúng ta có làm một cái kệ chén nâng hạ kéo lên kéo xuống, hay là một cái giải pháp kệ chén bằng inox nó hiện đại hơn thì nó cũng không có ý nghĩa gì nhiều. Bởi vì mục đích chính là gì ạ? Đũa, chén, những cái vật dụng thường ngày thì chúng ta có nơi để úp, thế là được rồi. Từ một căn bếp không sử dụng được và rất là nhiều những cái trục trặc trong quá trình cửa, nhưng mà qua căn bếp mới này thì nó đã rất là nhiều nơi để chúng ta gia tăng được sức chứa rồi. Thế thì còn gì bằng nữa ạ? Như thế này là quá đủ rồi. Đó, nếu mọi người mà đang có căn bếp cũ muốn cải tạo và đầu tư lại thì đây là những cái lời khuyên chân thành nhất, là tập trung xuống phần tủ bếp dưới, những phần lưu trữ, và mặt đá bếp thì làm ở mặt đá là thạch anh cho nó tốt, để đảm bảo yếu tố là độ bền nhé. Rồi thì đó là những cái gì mà mình muốn chia sẻ trong video hôm nay. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo nhé. Cảm ơn tất cả mọi người.